Vâng, xin chào quý vị đến với chương trình Khoe Tre Đẹp cùng với Trinh Hoi và bác sĩ Hạnh Vũ. Thưa quý vị là hôm nay quý vị cũng thấy là Trinh Hoi cùng với bác sĩ Hạnh Vũ đang ngồi không phải trong studio mà ở một nơi có thể gọi là khá là đặc biệt vì đây là chuồng chó. Dạ vâng, để nói thêm về tại sao chúng tôi đang ở cạnh chuồng chó, xin mời bác sĩ Hạnh Vũ. Dạ vâng, Hạnh rất là hân hạnh được ngồi đây ở Chino, California. Đây là một cái vườn rất là lớn mà nó có một cái kennel để train chó đặc biệt. Vâng, kennel có nghĩa là chuồng chó thưa quý vị. Dạ vâng. Và đây là một người khách rất là đặc biệt. Đây là cô Denise Scelsi. Cô là một người National US Champion mà train cho con chó. Có nghĩa là đây là một huấn luyện viên cho chó mà là một trong những người có thể nói là giỏi nhất, chuyên viên về dạy chó của nước Mỹ này. Dạ vâng. Dạ vâng. So Denise, welcome to the show. Welcome to the show that is for the Vietnamese audience. Yep. And would you please tell us a little bit about yourself and why there's this beautiful, gorgeous, obedient dog here? Yep. Hi, my name's Denise Scelsi, and it's an honor to be here. And I'm here with my 4-year-old female German Shepherd, who last year placed 3rd place at the World Championships in Belgium. So it's an honor to be here and represent the United States and the dog training community. Fantastic. Vâng, thưa quý vị là cô Denise vừa tự giới thiệu. Hiện giờ cô là một trong những người đang là huấn luyện viên ở Mỹ và cô rất hân hạnh được lên show này bởi vì ngồi cạnh cô là con chó 4 tuổi. Chó này là chó Berger Đức mà đã thắng giải thứ 3 trên thế giới, là một trong những con chó giỏi nhất mà nghe lời nhất. Dạ vâng. So Denise, please tell us a bit about you and how you got to know Dr. Hạnh Vũ and how did this idea come about? Well, Dr. Vu and I have a relationship where I go to her beautiful facility and she keeps me looking as young and beautiful as possible. And, you know, after going to her for so many years, we have had many opportunities to talk about my passions and bond and about my hobbies. Oh, so you have known Dr. Vu for a long time? We have, we've actually, for several years now, I've been going to her. Wow. Yes. Vâng. Trinh Hoi, thưa quý vị, Trinh Hoi có hỏi rằng là đầu tiên là tại sao mà giữa bác sĩ Hạnh với lại cô Denise biết, thì tại vì cô Denise đã nói là đã đến văn phòng bác sĩ nhiều năm rồi và đã nhờ bàn tay của bác sĩ thì đã làm cho mình đẹp hơn, trẻ hơn, và vì vậy thì hai bên đã biết nhau và tìm hiểu nhau hơn, thì sau này thì bác sĩ Hạnh mới tìm hiểu thêm về cô Denise. And Hannah, she told us that she has used your service, right? And she feels great about it. What about you? I mean, why do you find that her service is of particular interest to the community? Yes, well, for one thing, Denise is an amazing person. She has such a dynamic personality and she's such a great woman role model because she works full time, she trains her dog full time and she goes to school full time, and that is such a difficult thing to be able to do. Right. Vâng, thưa quý vị, Trinh Hoi có hỏi rằng là tại sao mà bác sĩ Hạnh lại muốn mời cô lên chương trình, thì phải nói rằng là cô là một người rất là tuyệt vời, bởi vì ngoài cái việc là cô là một cái người huấn luyện viên giỏi, cái quan trọng hơn là cô đã từng vừa đi học full time toàn thời, rồi đi làm full time và còn phải là huấn luyện viên nữa. I know because I read one of the articles on Denise, and you were saying that you were working at a law firm. I'm a lawyer, so working at a law firm is already taxing, right? Yes. And then you were studying, and then you were training, and you actually had to get this girl, is it a girl, right? Female, yes. To near your work so you can go out and teach her during lunch hour. Is that right? Yes. Yeah. That's dedication. Yes. When many of my coworkers were going out for lunch every day, I was running her at the park and running through our training and our obedience. If you want to be successful in life, you have to make sacrifices, and that's just what it takes. Fantastic. Cô đã được xuất hiện trên nhiều mặt báo chí và truyền thông. Thì trong một bài báo Trinh Hoi có đọc về cô thì bảo rằng là trong lúc mà cô đi làm việc ở một cái hãng luật thì buổi trưa đó là cô phải chạy đi lo dạy chó của cô.
Và cô đã bảo rằng là ở đời này nếu mà muốn thành công ở bất kỳ chuyện gì thì chúng ta phải cố gắng và chúng ta phải hy sinh với những chuyện nhỏ khác, như là bạn cô lúc đó là phải đi ăn trưa thì cô lại phải đi làm những chuyện này. Với lại Dạ. cho Hạnh xin nói thêm đó là lúc mà cổ train chó từ bé, tại vì cổ nhận con chó này như là lúc mà nó mới sanh thôi đó, có vài tuần thôi. Cách nào mà cổ train chó từ lúc bé lớn lên. Dĩ nhiên là nếu mà mình là một người bình dân đó, mình không có train như là cái level của cổ, nhưng mà cách nào mà cổ train chó cho quý thính giả biết. Right. So, Denise, Hannah was just asking if you could explain to the audience basically how did you get first involved, and what are really the basic things that you first learned about training, and that leads you to where you are today. Okay, thank you so much. Great question. I've always had a passion and love for dogs. I can remember as a little girl sneaking my dog into the house when she wasn't permitted, just to get the extra few minutes. Around 2000, around year 2000, probably before I started getting involved in personal protection, where it's more of just personal protection with you and your dog, and not necessarily the sport. Protection? So, for example, you teach a dog how to bite and bark in different types of ways. But the sport I do now is way more complicated and disciplined. So at first it was a passion. Right. Right. Vâng, thưa quý vị, là đầu tiên Trinh Hoi muốn hỏi cô là tại sao mà cô đã đi vào cái ngành này, cái nghề này. Thì đầu tiên nó phải nói rằng là đó là một cái chuyện mà cô rất thích làm, một giống như một cái ước mơ, một cái lý tưởng của cô. Và từ nhỏ đã rất là thích chơi với chó và thích dạy chó. Nhưng mà đầu tiên chỉ là dạy chó cách để đừng sủa hay là đừng có cắn ai cả. Nhưng mà từ từ thì nó đã trở thành một cái đam mê và cuối cùng là trở thành một cái nghề. So, bắt đầu từ khoảng năm 2000. And let's just talk about this little girl here. When did she get her? When did you get her? And then why did you choose her and groom her to be the champion that she is now? Well, I received her imported from Belgium when she was imported? I imported her from Belgium when she was 2.5 months old. Okay. And I was looking for the perfect pedigree, the perfect dog. And the way you do that is you look at the parents to make sure the parents have accomplished things that you want your dog to accomplish. So I was fortunate enough to be able to get her. And soon I had her. And so they're like human beings. So they really get the genes from their parents. Absolutely, and then environmental factors also attribute to that. And I just started working with her at a very young age and developed her and grew her to who she is, what she is today. Which for me is a perfect dog because I can have her at home sleeping in my home, and then also out on the training field, which is a great versatile dog to have. Vâng, Trinh Hoi muốn hỏi cô là tại sao mà cuối cùng là cô đã chọn con chó này. Thì đây là con chó Berger Đức và cô nói rằng là cô chọn nó từ lúc 2 tháng tuổi. Nó đã được nhập vào từ nước Bỉ và được chọn nó là bởi vì nó đã có nó gọi là pedigree. Pedigree có nghĩa là cả cha lẫn mẹ hoặc là dòng dõi đó, thuộc là dòng dõi này là dòng dõi tốt. Cái dòng này dòng tốt thì mới đem nó về và đã bắt đầu dạy cho nó, và đối với cô đây là con chó hoàn hảo. Why do you say that this is the perfect dog, Denise? Because she possesses the drive and the ability to learn. We're always trying to teach our dogs new things to make them be not only competitive, because it's a very difficult sport and it's very demanding. So she to be able to get a dog that you can train, and they have to maintain a concentration and an energy level, and she possesses these traits. And many working dogs that we have today possess these traits. Có nghĩa là con chó này đối với cô là con chó hoàn hảo là bởi vì thứ nhất nó có đủ cái sự cố gắng để mà tập những cái điều mới, và cái thứ hai là nó có đủ sức để mà cố gắng tập hoài. Bởi vì có những người ta cố gắng tập như tập một hồi thì nó mệt, nhưng mà con chó này nó vừa có đủ sức và có đủ cái sự tập trung để mà biết được những điều mới nữa. Bác sĩ Denise, can you give the audience some pointers if they get a puppy or even a dog at the shelter? What tips can you give to the family or the child that gets the pet, how to make the pet like a good pet?
Well, the biggest thing that I can actually offer to all the viewers is you have to be able to offer your pets something that they really want, whether it's a treat or a ball or a hug. You have to reward them for the behavior that you want. And a lot of times we use what's called clicker training, and it's called marking the behavior. So as soon as the dog actually will, let's say, sit, you click the device, which you can get for like $2 at any pet store. You give them a treat or a ball as a reward. So you have to offer the dog a reward for the behavior you want, and give them the exercise and stuff that they need. Vâng, bác sĩ Hạnh có hỏi rằng là nếu mà phải chia sẻ với lại khán thính giả, giống như là mình có thể dạy con chó điều gì tốt nhất, thì cô nói cái điều mà chúng ta cần phải biết đó là luôn luôn cho con chó một cái gì đó để gọi là cảm ơn nó, để gọi rằng là con đã làm điều này đúng rồi đó con ạ. Bây giờ ba sẽ cho con thí dụ như một cái ôm, hoặc là cho một miếng thịt, hay là vỗ đầu vô, hay cho trái banh. Có nghĩa là mình phải làm một cái điều gì đó cho con chó khi con chó đã làm một điều gì đó cho mình, phải không ạ? Vâng, thưa quý vị là Trinh Hoi thật sự là rất thích chó, bởi vì Trinh Hoi cũng là tuổi chó đó. Nhưng mà rất tiếc là thời gian có hạn, thành thử quý vị đừng rời khỏi màn hình. Tụi này sẽ có một vài phút quảng cáo và sau đó sẽ trở lại trong phần 2 của chương trình. Xin đừng rời khỏi màn hình nhé.